trăng tròn, nhớ nhau dưới biển mà trên non nữa. Hai cháu đã
chính thần nghi lễ kết hôn nhân ngày vui ngày hôm nay. Chúng tôi xin thay mặt Hồng Nhà Trai xin gửi lời chào mừng đến tất cả quý vị có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay. Giới thiệu những thành viên bộ binh Hồng Nhà Trai đến để xin buổi lễ bước rước dâu ngày hôm nay. Về phía bên ngoài, tôi xin được giới thiệu cô Hồng là cô của cháu Lộc. Chú Hùng là dượng của cháu Lộc. Và vợ chồng tôi là cậu mợ của cháu Lộc. Về phía bên nội, bác Kim Em là bác của cháu Lộc. Thứ ba là cô Út ở từ vùng miền Trung Quốc. Là anh Anh, nhắn gọi là Anh, con của cô, anh Anh đại diện. Và tiếp theo xin mời chị Lãnh. Chị Nam là vợ chồng chị Nam, tức là chị Mỹ. Chú Sáu là vợ chồng của Cường. Chú Tám là vợ chồng cậu Hùng. Vợ chồng đầy đủ. Ấp
Cúc là dì Dân, vợ chồng dì Dân. À, thứ út thật là út đó là cậu Hiển. À, chắc hết rồi đó. Là tôi và má tôi. Bằng giới thiệu thành phần của nhà gái chúng tôi đến đây. Xin những bối rối này cứ thế lên ngôi. Xin con tim rẽ lối, tìm giây phút nghẹn lời. Cho đêm trôi vơi, để những ánh mắt đôi môi chạm nhau mang theo gọi mời. Oh, oh. Xin cho đất tan vào những đắm đuối miên man. Khi em ghé ngang, đời chân mang sức hướng thiên đàng. Và cho những năm ma lại đến lấp kín nhân gian. Ngày ta yên vui cùng nàng. Oh, oh. Nhẹ nhàng ngậm nghiến giữa chốn mơ, cùng tìm kiếm bao ý thơ để tâm sự trong tiếng nhạc du dương. Hồn xa theo bước ta ngân ngờ, dù ngàn kiếp ta vẫn chờ. Chỉ cần có phút giây để trao yêu thương. Your space is always you. Bên nhau
giấy trồng ngơ ngơ, dâu cùng chú rể đi đầu, cả thôn đều ngợi khen. Ô trong dường như mắt cô dâu lệ rưng, chẳng quá vui khi đặt chân vô nhà đàn trai. Nhiều cô gái thầm ước mơ như được nàng dâu. Ô kỳ cây đã một bầy sơn ca kéo dôn chào ngày vui. Và xin nhớ của tất cả bên nhà họ đàn gái và
cảm ơn anh Hạnh Xuân của chúng tôi cho chúng tôi rước dâu về bên đây. Mong sau này cho hai cháu sống hòa thuận, vui vẻ và hạnh phúc. Rồi hai cô đứng sát cho con xin phép mình. Thì anh chị cũng có chút quà để mừng cho. Thank you.
thiên định phải đi. Và dòng hồ trời thank you.
tiếng ca cảm tạ Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời. Xin cho nàng như mây trên ngàn, như suối nồng nàn, có thương yêu nâng đỡ ủi an, sắt son hiền ngoan. Con quỳ đây dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời. Xin cho chàng như mây huy hoàng, như sóng ngập tràn, bước hiên ngang trên lối trần gian, sống vui trọn đời.